Xin kính chào các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin P-Network. Nội dung hôm nay chúng tôi cập nhật những thông tin mới nhất về P-Network. Nhưng trước tiên, người sáng lập kênh xin quý vị một lượt đăng ký kênh để ủng hộ và đón xem video tiếp theo. Kính thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, trên thị trường tiền kỹ thuật số, tiền ảo, tiền điện tử đã xuất hiện một đồng tiền kỹ thuật số được dư luận quan tâm rất nhiều. Nhiều người dự đoán đồng tiền này sẽ thay thế Bitcoin. Nói tới đây thì mọi người đều đoán được đó là đồng P-Network. Tại thị trường Việt Nam, đã có lúc đồng tiền này đã được đồng thuận lên tới 1 Pi bằng 7 tỷ đồng Việt Nam. Chính vì lý do này mà Bộ Công an đã có công cuộc điều tra để làm sáng tỏ. Vì theo luật pháp Việt Nam không chấp nhận tiền kỹ thuật số, tiền ảo, tiền điện tử làm phương tiện thanh toán. Còn việc khai thác Pi hay các loại tiền điện tử, kỹ thuật số hay tiền ảo khác thì luật pháp không cấm. Về công nghệ đồng P-Network thì hoàn toàn minh bạch, đó là công nghệ blockchain, có thuật toán, đến thời điểm này mã nguồn mở đã được công bố. Nhưng một số ý kiến chuyên gia lạc hậu vẫn coi dự án P-Network là lừa đảo đi ngược lại với công cuộc chuyển đổi số mà đất nước đang cần. Cụ thể video hôm nay mình sẽ chia sẻ một số thông tin về blockchain, công cuộc chuyển đổi số tại Việt Nam mà chính phủ cũng như các ban ngành đang gấp rút triển khai. Hiệp hội Blockchain Việt Nam phối hợp Bộ Thương mại Mỹ và cộng đồng Thái Lan khởi tạo kết nối doanh nghiệp công nghệ. Trong tháng 3 năm 2023, Hiệp hội Blockchain Việt Nam, viết tắt là VBA mang đến sự kiện đầu tư kết nối kinh doanh Mỹ dành cho các start-up. Doanh nghiệp Việt Nam đăng ký tham gia, kết hợp hoạt động giao lưu với các tổ chức, cộng đồng công nghệ blockchain ở Thái Lan. Hội nghị thượng đỉnh Select USATech APAC sẽ diễn ra tại Bangkok, Thái Lan vào ngày 14 và 15 tháng 3. Đây là sự kiện do Hiệp hội Blockchain Việt Nam đồng hành Bộ Thương mại Mỹ nhằm tạo cơ hội cho các dự án tiềm năng do người Việt phát triển tiếp cận trực tiếp với ban cố vấn và hội đồng chuyên gia nước ngoài để giới thiệu trực tiếp về chiến lược. Hội nghị là một cơ hội tốt để công ty Việt tiếp xúc với các quỹ đầu tư mạo hiểm và các tổ chức hỗ trợ mở rộng kinh doanh sang Mỹ. Select USATech APAC vốn là chương do Bộ Thương mại Mỹ quản lý, được thiết kế để thúc đẩy và tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư, mở rộng kinh doanh tại Mỹ. Nhân sự kiện phối hợp cùng Bộ Thương mại Mỹ này, các doanh nghiệp công nghệ sẽ cùng tham gia hoạt động giao lưu kết nối với tên gọi The Connect vào ngày 15 tháng 3 năm 2023 tại Victor Club, tọa lạc Sathon Square. Đây là một trong các hoạt động giao lưu kết nối do Hiệp hội Blockchain Việt Nam phối hợp tổ chức cùng 9Cat Digital, nhà cung cấp dịch vụ Web 3 hàng đầu tại Thái Lan. Hiệp hội Blockchain Việt Nam cũng đồng hành cùng các tổ chức, Hiệp hội Công nghệ Thái Lan để mang đến sự kiện The Connect, nhằm mục đích thắt quan hệ hợp tác giữa hai nước trong ngành công nghệ tương lai. Đồng thời, đây cũng là cơ hội để chúng tôi khởi tạo các kết nối cho start-up và các doanh nghiệp ứng dụng blockchain với đối tác tiềm năng ở hai nước, bà Nguyễn Vân Hiền, Tổng thư ký Hiệp hội Blockchain Việt Nam cho biết. Dự kiến, The Connect sẽ có sự tham gia của các chuyên gia blockchain Việt Nam và Thái Lan, đại diện các doanh nghiệp Việt có kinh nghiệm trong lĩnh vực blockchain. Về phía Thái Lan có đại diện từ Bangkok Bank, đại diện các hiệp hội blockchain Thái Lan, Hiệp hội Digital Asset Thái Lan, Hiệp hội Fintech Thái Lan, vân vân. Trong khuôn khổ hoạt động giao lưu kết nối ngày 15 tháng 3 tại Thái là buổi tọa đàm với chủ đề Funding for the Future, New Investment Channel for Fintech and Blockchain Startups, quy tụ các chuyên gia, doanh nhân trong ngành blockchain, fintech để bàn về những thuận lợi, khó khăn trong bối cảnh pháp lý của hai nước, dự đoán các công nghệ 4.0 sẽ mở những hướng, kênh đầu tư tiềm năng nào trong ngành tài chính. Thông qua sự kết nối từ Hiệp hội Blockchain Việt Nam tại Select USA, do Mỹ tổ chức đã có 2 dự án của công ty công nghệ Việt Nam, đủ điều kiện tham dự vòng pitching tại Thái Lan là Foodmap và Chuckys Network, đáp ứng các tiêu chí về ý tưởng, sản phẩm, đưa ra được lộ trình phát triển chi tiết trong tương lai. Doanh nghiệp chiến thắng từ mỗi thị trường sẽ đi tiếp vòng pitching 2 tại Mỹ. Hội nghị Select USA Investment dự kiến tổ chức vào tháng 5 năm 2023. Bà Vân Hiền cũng chia sẻ thêm rằng The Connect tại Thái Lan sẽ là sự kiện kết nối doanh nghiệp với cộng đồng đầu tiên của Hiệp hội Blockchain Việt Nam trong tiến trình hoàn thiện mục tiêu hoạt động của chúng tôi. Thông qua The Connect, VBA mong muốn tạo hệ sinh thái lành mạnh, tăng cường học hỏi kinh nghiệm và nắm bắt các xu hướng mới cho đa ngành kinh tế có thể ứng dụng blockchain vào vận hành. Trong 2 năm trở lại đây, chuỗi khối blockchain ngày càng phổ biến cùng với Bitcoin, một loại tiền điện tử. Thực tế tại các tập đoàn lớn trên thế giới đã chứng minh blockchain không giới hạn ở các dịch vụ tài chính mà sẽ tác động đến nhiều ngành kinh tế khác. Ưu thế của blockchain là không có hệ thống phân cấp người tham gia, khả năng thực hiện giao dịch với dữ liệu cá nhân được bảo mật, tối ưu hóa các quy trình và tạo ra giải pháp thay thế rẻ hơn cho doanh nghiệp.
Do vậy mà các ứng dụng công nghệ blockchain hứa hẹn cách mạng hóa phương thức và cách thức tiếp cận các cơ chế vận hành tiên tiến cho các doanh nghiệp, tổ chức và các nhóm phát triển dự án công nghệ. Bằng sự hợp tác chiến lược, Hiệp hội Blockchain Việt Nam kỳ vọng sẽ đem lại các kết nối thực chiến theo nhu cầu thị trường và gia tăng ứng dụng công nghệ blockchain vào hệ sinh thái đổi mới sáng tạo. Còn về phía chính phủ, sáng ngày 17 tháng 5, tiếp tục chương trình thăm và làm việc tại Hoa Kỳ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp giáo sư tiến sĩ Ruth O'Hara, Chủ tịch Hội đồng Giáo sư Đại học Stanford, Phó Chủ tịch Đại học E. Stanford và các giáo sư của Đại học Stanford. Đã có cuộc tọa đàm, thảo luận, trao đổi về cuộc cách mạng, chuyển đổi công nghệ số tại Việt Nam như sau. Thông tin được chia sẻ bởi Đài truyền hình Việt Nam, mời các bạn theo dõi. Nhân chuyến thăm và làm việc tại Hoa Kỳ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tới thăm làm việc với các tập đoàn Intel, Google, Apple và tiếp lãnh đạo tập đoàn Microsoft. Đón Thủ tướng Phạm Minh Chính tới thăm trụ sở Intel, ông Keyvan Esfahani, Phó Chủ tịch điều hành khối sản xuất và chuỗi cung ứng toàn cầu của Intel, nhấn mạnh vai trò rất quan trọng của Việt Nam trong chuỗi sản xuất của Intel và đánh giá Việt Nam là nơi rất tiềm năng cho các doanh nghiệp công nghệ tiếp tục mở rộng hoạt động. Thủ tướng chúc mừng những kết quả hoạt động của Intel trên thế giới và tại Việt Nam, khắc phục được những khó khăn do đại dịch. Thủ tướng cảm ơn Intel đã tin tưởng đầu tư tại Việt Nam, đánh giá cao những đóng góp tích cực của Intel cho nền kinh tế, hoạt động xuất khẩu, việc làm cho người lao động và phát triển chuỗi cung ứng nội địa. Mong muốn Intel mở rộng đầu tư nhiều hơn nữa tại các địa phương ngoài thành phố Hồ Chí Minh. Nhấn mạnh tinh thần lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ, Thủ tướng khẳng định phía Việt Nam sẽ xem xét nghiêm túc các đề xuất của Intel trên cơ sở phù hợp tình hình và cân đối với các nhà đầu tư khác. Thủ tướng cũng đã đến thăm trụ sở công ty Google. Ông Rick Osterloh, Phó Chủ tịch cấp cao Google cho biết, tại Việt Nam, công ty mong muốn đóng góp vào sự phát triển kinh tế của Việt Nam và phát triển hệ sinh thái kỹ thuật số bền vững. Thủ tướng hoan nghênh các kế hoạch hợp tác mới của Google tại Việt Nam trong bối cảnh Việt Nam đang tiến hành chuyển đổi số toàn diện và xác định đây là một lĩnh vực mũi nhọn trong công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, đề nghị Google tiếp tục hỗ trợ. Trước đó, tiếp ông Sandy Gupta, Phó Chủ tịch, Giám đốc phụ trách khu vực châu Á-Thái Bình Dương và các lãnh đạo tập đoàn Microsoft, Thủ tướng Phạm Minh Chính chúc mừng tập đoàn đã thúc đẩy, hỗ trợ nhiều nước triển khai chương trình chuyển đổi số, trong đó có Việt Nam. Mong muốn Microsoft đóng góp các khuyến nghị để Việt Nam thực hiện có hiệu quả chương trình chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, xã hội số, công dân số. Phó Chủ tịch Microsoft cho rằng thế kỷ này là thế kỷ của châu Á và Việt Nam là nước có đóng góp lớn. Microsoft đang đầu tư triển khai các chương trình lớn như phát triển công nghệ đám mây, trí tuệ nhân tạo, phát triển mã nguồn mở, chương trình hỗ trợ các công ty khởi nghiệp. Microsoft mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam chuyển đổi số, đảm bảo an ninh mạng, giúp Việt Nam đạt mục tiêu giảm phát thải bằng không vào năm 2050, góp phần giúp Việt Nam xây dựng nền kinh tế xanh, kinh tế số, phát triển bền vững. Tại cuộc gặp với Thủ tướng, giáo sư tiến sĩ Ruth O'Hara, Chủ tịch Hội đồng Giáo sư Đại học Stanford và các giáo sư của trường chúc mừng, đánh giá rất cao kết quả phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam, cho rằng Việt Nam là điểm sáng trong phòng chống dịch trên thế giới và Đại học Stanford đã học tập kinh nghiệm của Việt Nam. Thủ tướng cảm ơn những đánh giá cao của giáo sư Ruth O'Hara, mong muốn các giáo sư, các nhà khoa học của trường tăng cường hợp tác hỗ trợ Việt Nam ở nhiều lĩnh vực như là hoàn thiện thể chế, phòng chống dịch, hợp tác triển khai đào tạo về trí tuệ nhân tạo hay hỗ trợ xây dựng cơ sở dữ liệu lớn, để việc ứng dụng công nghệ trong đời sống được đồng bộ và hiệu quả. Vậy để thúc đẩy chuyển đổi số, phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, các doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam trong thời gian qua đã tập trung nghiên cứu, sáng tạo và làm chủ nhiều giải pháp công nghệ lõi, tạo ra các sản phẩm Made in Việt Nam. Bằng chứng là những nền tảng công nghệ mới AI, blockchain, các giải pháp sáng chế công nghệ lõi của doanh nghiệp Việt đã được cấp bằng ở Mỹ. Sắp tới đây, nhiệm vụ của Hiệp hội Blockchain là cùng các hội viên sẽ góp phần thúc đẩy công nghệ blockchain trên thế giới, có dấu ấn gắn liền hình ảnh Việt Nam nhiều hơn nữa, cũng như vai trò thúc đẩy, khai thác các cơ hội cũng như thế mạnh ngành công nghệ Việt Nam trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Hiệp hội Blockchain Việt Nam sẽ là nơi hội tụ của những người quan tâm đến nghiên cứu, thử nghiệm, đánh giá, chuẩn hóa và khuyến khích ứng dụng công nghệ blockchain ở Việt Nam, tạo môi trường phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao của Việt Nam để nắm giữ công nghệ lõi blockchain nhằm cạnh tranh về công nghệ số với thế giới. Còn các bạn nghĩ sao về vấn đề này? Nếu bạn có ý kiến thì hãy comment dưới phần bình luận. Vừa rồi là các thông tin về Pi Network. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.